Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Vậy là những diễn biến mới nhất của Chu Tiên 3D đã trở nên vô cùng hấp dẫn rồi đúng không nào? Hiện tại, phía nhà sản xuất đã chắt lọc và thay đổi một số chi tiết, nên tiếp theo đây, hãy cùng mình dự đoán những nội dung hấp dẫn nhất trong tập 62 các bạn nhé. Sau khi tàn sát ba phái ma đạo thì thú triều đã đổi hướng, theo lệnh của thú thần, chúng bắt đầu di chuyển đến tấn công phe chính đạo. Cũng trong lúc này tại Tiểu Trúc Phong, Lục Tuyết Kỳ vẫn chưa hết đau lòng vì ngỡ rằng Trương Tiểu Phàm đã vĩnh viễn ra đi. Đúng là có những thứ khi mất đi mới biết nó quan trọng mà. Giờ đây, Lục Tuyết Kỳ mới dám dũng cảm đối diện với lòng mình. Ngay cả khi sư phụ nàng đến khuyên ngăn nàng nên dứt khỏi mối tình không có kết quả này mà chuyên tâm tu đạo thì nàng vẫn nghẹn ngào nói cho sư phụ biết mình không thể dứt ra được. Tiếp đến về phía Quỷ Lệ, chắc chắn là nhân vật chính thì hắn không thể dễ dàng bay màu được. Vấn đề là người cứu Quỷ Lệ là ai? Mình dự đoán có hai khả năng sẽ xảy ra, một là Tiểu Bạch, hai là Quỷ Tiên Sinh. Về phía Tiểu Bạch thì có vẻ sát với nguyên tắc hơn. Lúc này, nàng sẽ giao phó Bích Giao lại cho hắn, còn bản thân trở về Nam Cương. Tuy nhiên, với những diễn biến trong trailer tập sau cho thấy thì khả năng cao người cứu Quỷ Lệ sẽ là Quỷ Tiên Sinh. Và trong bối cảnh thiên hạ đại loạn, thú yêu hoành hành, cuộc chiến giữa chính đạo với yêu thú là điều tất yếu không thể tránh khỏi, thì Quỷ Tiên Sinh và Quỷ Lệ đã có một cuộc đàm đạo vô cùng sâu sắc. Lúc này thì cả hai đã đến Thanh Vân Sơn để chứng kiến cuộc đại chiến sắp nổ ra. Quỷ Tiên Sinh đánh giá thực lực của thú yêu nằm ngoài sức tưởng tượng của mọi người, đặc biệt là sức mạnh của thú thần. Ông dự đoán thú yêu có lợi thế 7 phần trong trận chiến này. Nghe vậy, Quỷ Lệ lập tức đưa ra suy đoán rằng 3 phần lợi thế còn lại của chính đạo nằm ở Chu Tiên kiếm trận của Thanh Vân môn. Ở phía đối diện, Quỷ Tiên Sinh gật đầu xác nhận. Ông khẳng định Chu Tiên kiếm trận là hy vọng lớn nhất của chính đạo. Đồng thời ông tiết lộ rằng Quỷ Lệ dù từng là đệ tử Thanh Vân nhưng chưa biết một số bí mật của môn phái. Rất nhanh, như chỉ đợi hắn đưa ra nghi vấn, Quỷ Tiên Sinh liền lập tức cho biết Chu Tiên kiếm trận uy lực siêu phàm, là trấn sơn chi bảo của Thanh Vân môn, được Thanh Diệp chân nhân, một tuyệt thế kỳ tài, đích thân bày ra sau 13 năm bế quan trong ảo Nguyệt Động Phủ. Tuy nhiên, trận pháp này không thể thiếu một thần binh là cổ kiếm Chu Tiên. Năm xưa, Chu Tiên kiếm lần đầu xuất hiện sau khi Thanh Diệp chân nhân ra khỏi ảo Nguyệt Động Phủ và được đặt trong ảo Nguyệt Động Phủ chứ không do trưởng môn bảo quản. Nghe đến đây, Quỷ Lệ thắc mắc tại sao Quỷ Tiên Sinh lại biết nhiều bí mật như vậy, nhưng ông từ chối giải thích, chỉ khẳng định những gì mình nói là sự thật và nhấn mạnh rằng chỉ có Thanh Vân trưởng môn mới có thể vào được ảo Nguyệt Động Phủ. Cũng trong lúc này tại Ngọc Thanh Điện, các nhân sĩ chính đạo, đứng đầu là Đạo Huyền chân nhân của Thanh Vân môn, Phổ Hoàng thượng Nhân Thiên Âm tự và Vân Dịch Lam, đại diện phần Hương Cốc đang bàn bạc trong không khí căng thẳng do lo lắng về hạo kiếp yêu thú. Hiện nay, đại quân yêu thú đã xuất hiện cách Thanh Vân Sơn 200 dặm và cả ngoài thành Hà Dương cũng đã có dấu hiệu của chúng. Trong cuộc họp bàn, Đạo Huyền chân nhân nhận định yêu thú đã đến và ra lệnh cho Tiêu Giật Tài triệu hồi tất cả đệ tử Thanh Vân môn về phạm vi trăm dặm quanh Thanh Vân Sơn, không được tự ý giao chiến. Đặc biệt, ông ra lệnh sơ tán bách tính Hà Dương thành về phía bắc, vượt qua Thanh Vân Sơn để đảm bảo an toàn. Vì mục tiêu của yêu thú chính là đạo trên Thanh Vân Sơn, ông cũng yêu cầu Tiêu Giật Tài thông báo cho 6 vị thủ tọa khác đến Thông Thiên Phong họp khẩn. Trong khi đó, Quỷ Tiên Sinh tiếp tục vén màn bí ẩn về Chu Tiên kiếm cho Quỷ Lệ. Ông giải thích rằng ảo Nguyệt Động Phủ tuy không có cơ hội bên ngoài nhưng có một trận pháp kỳ ảo bên trong là linh hồn bảo vệ cổ kiếm Chu Tiên và liên kết với Chu Tiên kiếm trận. Kẻ lạ xông vào sẽ kích động trận pháp, sẽ lập tức mất mạng. Vì thế, muốn vào ảo Nguyệt Động Phủ cần phải dùng Thái Cực Quyền Thanh đạo cảnh giới thượng thanh của Thanh Vân môn làm chìa khóa và phải có tâm trí kiên định để vượt qua ảo ảnh. Ông khẳng định rằng trừ trưởng môn Thanh Vân môn, Quỷ Lệ là người duy nhất có khả năng làm được điều này. Nghe vậy, Quỷ Lệ không khỏi thắc mắc về động cơ của đối phương, nhưng ông chỉ mơ hồ đáp rằng tin hay không tùy hắn. Lúc này đây, cuộc chiến giữa chính đạo và yêu thú chính thức bùng nổ trên Thanh Vân Sơn, một luồng hắc khí dày đặc từ chân núi dâng lên, che lấp mặt trời và thú thần xuất hiện. Cuộc thảm sát diễn ra một ngày một đêm, yêu thú tấn công như vụ bão, số lượng không đếm xuể, khiến phe chính đạo dù đã dự đoán nhưng vẫn run sợ. Các cuộc tập kích của chính đạo gần như vô hiệu, chỉ tiêu diệt được số ít yêu thú. Trong mấy chốc, phe chính đạo bị ép lùi về đỉnh Thông Thiên Phong. Đạo Huyền chân nhân cùng các cao thủ khác dốc toàn lực chiến đấu tại Vân Hải, tạo ra bức tường ánh sáng để chống đỡ. Yêu thú không ngừng lao vào, gây ra thương vong lớn. Sau đợt tấn công đầu tiên, hàng trăm yêu thú bị tiêu diệt, nhưng ngay lập tức, đợt thứ hai dữ dội hơn ập đến. Đạo Huyền chân nhân ra lệnh cho các đệ tử tinh anh dẫn đầu bởi Tiêu Giật Tài tham chiến để củng cố thế trận. Nhưng dù có Tiêu Giật Tài và các đệ tử tinh anh tham chiến, tình thế vẫn cực kỳ nguy cấp. Chính đạo dần kiệt sức, Đạo Huyền chân nhân nhận thấy cục diện đã đến hồi sinh tử, ông triệu tập các trưởng lão và thủ tọa còn lại. Sau đó, thông báo đã đến lúc phải thực hiện kế hoạch dự tính ban đầu và yêu cầu 6 thủ tọa chi phái khác trở về ngọn núi của mình, ám chỉ việc kích hoạt Chu Tiên kiếm trận. Đến đây thì cũng hết tập 10/3 Chu Tiên 3D. Chắc chắn những diễn biến tiếp theo sẽ vô cùng hấp dẫn. Đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.